That's pretty good. And since today is more technical, then so I probably can try to bring it up for the assembly's input tomorrow. Có một cái câu hỏi mà nó cũng khá vui vui, hơi khó trả lời câu hỏi khó trả lời nhưng đều tại vì ngày mai là ngày mà nó nhẹ nhàng hơn, ngày hôm nay thì nói về vấn đề nó kỹ thuật hơn một tí. Today is tends to be more technical. Tomorrow will tend to be more lighter duty. I tell you stories and so more so than profound principles or principles. So I guess I will bring up the question tomorrow. It's about conflict within family, how to resolve it. Tại vì vấn đề là họ hỏi là gia đình có cái xung đột, làm sao mà giữ cái hòa khí trong gia đình. So we bring it up tomorrow. Okay, so it's an advertisement for tomorrow's lecture. Đây là một cái quảng cáo cho ngày mai. Okay, if this person here knows about it, he can call in and give us more information about the particular situation or something. Anyway, người này, ông này muốn đóng góp thì có thể kêu vào nói cho thêm chi tiết của vấn đề vào để mà trả lời nó thực tiễn hơn. Okay. The reason being that I'm hoping to count on the Assembly's wisdom to help answer these questions from on our website. Lý do chúng tôi muốn là hy vọng là dùng cái sự trí huệ của đại chúng để mà giúp những người trong cái trên mạng. Okay, since everyone's so excited about questions and answers, if you have no questions, I will bring on that topic. Can we back you? Can you bấm? Cảm ơn. Is there any power on? Today, I will bring up a teaching from a Chan patriarch. Ngày hôm nay, chúng tôi xin phép nêu lên một cái lời răn dạy một cái vị tổ sư bên Thiền Tông. This is a famous one who founded, who's one of the patriarchs of the Chinese Chan tradition by the name of Cao Tung. Đây là một cái vị thiền sư nổi tiếng mà trong cái thiền tông bên người Hoa mà người trong môn phái thiền tông tên là Tào Độc. This is right now this particular Chan tradition, Chan school is extinct. Hiện bây giờ cái phái Tào Độc này
nó đã bị thất truyền. There's no more patriarchs that is no longer active. And so I thought I would bring it on to see what the sages and worthy ones used to teach their disciples. Tôi mới muốn nêu cái lời dạy của lời răn dạy của Ngài để mà di truyền lại cho cái đời sau này, để được cái truyền thống, cái tinh thần tu luyện ra sao. It's a glimpse on what they emphasize in their chan training. Đây là những cái lời dạy mà các ngài dạy để mà giúp những cái vị tu luyện đời xưa ra sao. So his topic is about non-grasping. Cái đề mục là không chấp, because it's consistent with today's afternoon lecture about the Vajra Sutra. Is also about non-grasping. Này nó liên quan tới cái bài kinh giảng chiều này, kinh Kim Cang, nó về cái không chấp, bất chấp. Okay. So what is this monk here? He's give you some background information. Nói cho quý vị biết sơ tí. The Chan tradition, Chinese Chan tradition, is made famous by the six patriarchs. Theo truyền thống thiền tông bên người Hoa, thì cái vị mà tổ sư mà nổi tiếng nhất, mà có công lao rất lớn lao về cái Phật giáo, giống như về thiền tông, ngài Lục Tổ. So he has his own six patriarch sutra. Ngài biên cuốn sách trọn sách kinh tên là kinh Lục Tổ. And what most people don't realize is that the Chinese Chan tradition actually has many important contributors who are not necessarily directly related to the six patriarchs. Thì phần lớn đa số người thế gian không biết rằng là cái thiền tông của người Trung Hoa đó, một rất thịnh hành, rất là sâu xa. Thì cái sự được sự đóng góp rất nhiều người mà thiền sư, tổ sư mà không có sự liên quan thẳng tới ngài Lục Tổ. For example, when you think about it logically, cái vị nghĩ lại cho quan, the fifth patriarch, he chose the six patriarchs as his successor. Nghĩ lại cho quan, ngài Ngũ Tổ đó, chọn Lục Tổ làm vị thừa kế. You think that this fifth patriarch would logically also train his own people in addition to the sixth patriarch, so that the Dharma propagation has many more channels. Thành ra cái vị nghĩ chứ qua ngài Ngũ Tổ, tôi chắc chắn là ngài Ngũ Tổ cũng huấn luyện nhiều người, rèn luyện nhiều người khác để cho cái Phật pháp đó, nhất là cái thiền tông đó, nó có nhiều cái đường khác đi mà, nhiều cái đường khác đi. It's no different from then you don't build a single highway. You don't have a 405 here in Los Angeles. You also have Highway 10. You also have 605. You have 710, and so on. Giống như ở Los Angeles này cũng phải có một cái freeway tên là 405, có những cái freeway khác tên là 605, số 10 này. So because so the history of the Chan tradition, Chinese Chan tradition, has many important contributors that are beyond the venues that the six patriarchs created. Thì mặc dù ngài Lục Tổ, ngài đào tạo rất nhiều nhân tài quan trọng trong thiền tông, giống trong Phật giáo Đại thừa, nhưng cũng có nhiều cái vị thiền sư khác mà được huấn luyện từ nguồn gốc khác, như Ngũ Tổ, Tứ Tổ để mà đóng góp này. So anyway, so going back to this teaching here on this slide here. So this is what this patriarch taught. Đây là cái lời dạy của ngài Đồng Sơn. Đồng Sơn là ngài một vị tổ của Tào Đồng, môn phái thiền tông Tào Đồng của bên Trung Hoa. So
He says, is there anyone who does not repay the 4 debts and 3 realms? Ngài nói rằng có ai mà không trả ơn, đáp ơn của tứ cái trọng ân với là cái ba giới. Okay. So he asked these questions. He asked. So no one in his great assembly replied. So the master continued. If you don't understand the meaning of this, how can you possibly transcend the difficulties of having a beginning and an end? Thì ngài nói giải tiếp, tại vì không ai trả lời hết, trong đại chúng trả lời hết, thì ngài mới nói tiếp là nếu như quý vị không hiểu được cái ý nghĩa của cái việc này, thì làm sao quý vị có thể vượt qua những cái khó khăn, cái chướng ngại của cái có một cái bắt đầu và có cái kết cục. The mind should not grasp at anything when you're in contact with dharmas. Cái tâm không nên chấp vào bất cứ cái gì khi mà tiếp xúc với vạn vật, vạn pháp. You should be nowhere with every step you take. Quý vị không nên ở bất cứ nơi nào với bất cứ cái bước nào quý vị bước. If you can continue this uninterruptedly, then you will attain a response. Nếu quý vị có thể làm được như vậy một bất gián đoạn, thì quý vị sẽ chắc chắn được một cái cảm ứng. You should work hard and not pass the days idly. Quý vị nên tinh tấn và đừng có bỏ thời giờ đi qua lãng phí thời giờ. Okay? So this is what the Cao Tông, this is what the Chan school Cao Tông patriarch, that's how he used to train his disciples. Đây là cái lời căn dạy của vị tổ sư Đức Tạng Đạo. So what does it tell us? Nói sao? It tells us that the presence of cultivation is to make sure we repay the 4 debts, the four heavy debts, the four burdens, and the 3 realms. Cái lời ngài dạy là cái người mà biết tu, người biết sống, xong rồi biết chú trọng cái sự trả ơn, tứ trọng ơn và cái tam nhân. Okay? What are the 4 debts? Tứ trọng ân là cái gì? Most of you know about that. I listed up for you to remind you. Ai cũng biết cái này. 4 trọng ân, tứ trọng ân là cái gì? Thứ nhất, mình trả ơn cho cha mẹ. First of all, you have to repay your parents' kindness. And then you have to repay your teachers. Thứ nhì, mình phải trả ơn của thầy. Thứ ba, mình trả ơn cho cái quốc gia, tổ quốc. You have to repay the kindness of the country. And number 4, you have to repay the kindness of Triple Jewel. Và quý vị phải trả ơn cái tam bảo. Quickly go through what are those four, the nature of those four burden, the 4 debts. Nói sơ lược qua bốn cái trọng ân là cái gì. Number 1, your parents. Thứ nhất là mình phải nhớ đến ơn cha mẹ. Because the mother carried us in the womb for 9 months. Mẹ mình mang mình trong bụng 9 tháng trời. And the father worked his butts off to raise us. Cha thì hy sinh cái thân mình, cái cuộc đời mình để mà nuôi dưỡng mình, cho mình trưởng thành. And therefore, this debt here must be repaid. Đây là cái nợ mình phải trả. And this is something that I feel that the people, modern day people, are reluctant to teach their children. Đây là cái việc mà tôi thấy người thời đại này không dám dạy con cái về cái chuyện. Okay? It's important for you parents to teach your children about
about repaying the kindness of the parents, of their parents. Cái dạy con cái mình phải trả ơn cho cha mẹ. Okay. This is a fundamental to the education of children. Cái này là cái phần quan trọng của của sự giáo dục của con cái mình. Okay. It's the basis for humanity. Cái này là cái căn bản của loài người. Mình phải trả ơn cái đó. Okay. You have to repay the kindness of the teacher. Thứ nhì phải trả ơn người thầy. In the repaying kindness sutra, trong cái kinh báo ơn, the Buddha says that if the teacher teaches you one day, Đức Phật dạy rằng người thầy dạy mình một ngày thôi, you should spend 1,000 years trying to carry him on your shoulders, and you still cannot repay his kindness. Đức Phật dạy rằng người thầy dạy mình một ngày thôi thì mình có thể cộng cái người thầy trên vai mình, trên lưng mình 1.000 năm trả ơn chưa xong. Okay. In general, we need to teach our children the importance of being grateful to their teachers, because the teachers are the one who train them, who give them the skills to make a living. Tại vì mình phải dạy con cái chúng ta là phải biết ơn những người thầy, biết trọng người thầy, biết ơn người thầy. Tại người thầy là cái người mà dạy dỗ cho nó để nó có sự học tất, học vấn để có thể từ sinh nhai đó. Okay. I think the teaching professions is one of the more lofty professions that you can have. Trong những cái nghề nghiệp tôi rất coi trọng cái nghề nghiệp giáo dục, bên cái ngành giáo dục tôi nghĩ rất là quan trọng. Okay. You also should be grateful to the country. Phải biết ơn tổ quốc, because without the country you will not be able to have a peaceful existence. Khi không có tổ quốc thì chúng ta không thể nào sống được an nhàn. Okay. And number 4, the triple jewel. Thứ tư là tam bảo. If you're not Buddhist, you don't have to worry about this. We forgive you. Nếu quý vị không phải là Phật tử thì không sao, chúng tôi tha thứ quý vị. But if you're Buddhist, you should have more faith in triple jewel and try to repay the triple jewel kindness. Ngược lại, những cái người Phật tử thì nên có đặt lòng tin vào cái tam bảo và cố gắng đáp ơn tam bảo. The one thing that is common to all four, cái mà chung của 4 cái là cái gì? Does anyone know? Ai biết cái căn bản chung của bốn cái trọng ấn này là cái gì? What is the same common denominator for all these four? Heavy debts, heavy burdens. Ai biết không? Okay, since everyone is so excited about this topic, I'm going to give you the answer. Ai cũng suy tư. Yes. Tổ quốc mình sinh ra hay tổ quốc mình sống? Giống như mình có những vùng vườn họ hát tổ quốc. The question is the countries. How many countries are there? Is it the country you're born or the country you live? Quý vị nghĩ sao? What do you think? What do you think? Both. Both. Có người trả lời cả hai. Nhưng mà nếu cái tổ quốc mình sinh ra người ta buông bỏ mình thì mình còn Okay. But then the next question, she's prepared for the answer. She says, well, what if the country that you were born in reject you? What do you do? Mình kháng chí. I say we go into politics. It's not funny for some people. Yes. How do you define country? Is that the country
Is that the population or is that the administration? Is that the regime? It's a two. Okay, the next question is it administration? Is it Obama and is it the Democrats, or is it the what's the other part? The people who live. Or the people who live there, the Americans and the Indians. Okay. Yeah, right. I mean, how do you know it's rejecting you? Who's rejecting you? Yes. Now, ai là người ruồng bỏ mình? Huh? Anyone? Okay. It's perfectly to express your opinion. Okay. Does it necessarily reflect my personal opinion? Okay. Mình nói Pháp có quyền nói, có quyền phát biểu cái tư tưởng, không sao. Yes, anyone, quý vị nghĩ sao? Sau nhập lại, nghĩ sao? Tổ quốc nó ruồng bỏ mình làm gì bây giờ? Cái tổ quốc mà cái người khi người ta hỏi ruồng bỏ như vậy, ta nói là cái chính quyền nó ruồng bỏ, chứ người Việt Nam nó có ruồng bỏ. Or even, are you rejecting your country? You have to ask her. I'm not rejecting my country. I'm rejecting no one. I'm not even rejecting a dog. Why should I reject my country? Theo con nghĩ là bất cứ mình sống ở quốc gia, mình có mặt ở quốc gia nào mình đều nhớ ơn hết. Mà quốc gia là Người ta ruồng bỏ mình sao? mình sinh trưởng á, biết là cái quốc gia mình sinh trưởng tại đó thì mình phải nhớ ơn nhiều hơn. Ví dụ như mình sống ở Việt Nam, mặc dù mình là người nào cũng cần biết, nhưng mà mình sinh cái nơi mình sinh trưởng của nó, sinh ra cái đề tảng. Nhưng mà bây giờ người ta coi gì, người ta ruồng bỏ mình sao? Cái đau đớn, phải nghe cái đau đớn, đau khổ, cái khổ tâm của cái người này. Cái người hỏi một câu rất là đau khổ. Nói nước của tôi nó ruồng bỏ tôi, sao thầy bắt tôi trả ơn nước tôi bây giờ được? Đúng không? Nó xô đuổi mình sao? Về thăm chưa? Có về thăm chưa mà nói xua đuổi, sao nói chi mà tội nghiệp dữ? Bây giờ hết rồi. Oh, okay. So she says, if they reject you and they don't want you anymore, they don't allow you to come back, what do you do to repay the kindness? And I said, but it's no longer the case. It doesn't matter. She said, answer me when they rejected me. Trong cũng có một nhóm người nào thôi, với trong một cái bối cảnh lịch sử, trong cái giai đoạn đó thôi, chứ nó không phải là My answer, tôi trả lời những cái người mà bị ruồng bỏ, mà nói bị người ta ruồng bỏ tôi mà không cho tôi về, tôi nói có dám về mà dám. Xạo. Nói chuyện khác, không nói chuyện đó. So my answer is that if they reject you, you wouldn't dare come back in the first place. I don't buy the rejection stuff. But the question is, how do you repay the kindness? Huh? Thầy, tuy rằng mình không có trả ơn được, mà mình cũng nhớ tôi quê hương của mình. Sanh đẻ Okay. Có người có tình như vậy, còn cái người kia là gì? And Jin Xiang, she says, even if you cannot repay the country's kindness, but you still are grateful. So I said, some people have feelings, have emotions. Some others are sheerly irrational. They said, you don't want me, I don't have to repay you. Some people are like that. Có những người như vậy, right? Is that how you approach it, right? That's what you mean, right? If they reject you, you don't need to repay. That's your stand, right? No, I'm asking you if they reject. No, I'm asking you. I'm asking you. Cãi lộn nhau. Tôi hỏi sao kỳ cục vậy? Nếu người ta từ chối mình, tức là mình từ bỏ người ta hả? Hay là sao? Thôi, thì mình cũng cần trả lời, mình cũng cần trả ơn. Một câu hỏi không, đó là câu hỏi tôi trước, tôi nói không có thầy hỏi câu lại, chứ không có thầy hỏi trước và sau vậy. Yeah, bây giờ sao? What do you think? Hả? Trà nghĩ sao?
Dạ thưa thầy, con nghĩ tổ quốc thì họ không có ruồng bỏ hết, nhưng mà tại vì cái chính thể họ có bảo vệ chất lượng này riêng tư của họ bằng những cái việc làm của chính đáng hay không thì cái đó là một vấn đề khác nữa. Còn khi cái tâm mình đã hướng về mình thương quê hương thì thiếu gì cách để mình trả ơn. Okay. She says the government has their own policies to protect their own interests. So it doesn't matter what the policies are. I mean, we still have many ways to repay the country's kindness. It goes back to Oop's question earlier. He says, when we talk about country, are we talking about the regime? Are we talking about the people? Vấn đề ông nói rất là đúng là khi mình nói cái tổ quốc á, thì mình nói về một cái chế độ, thành mình nói về cái người. What do you think? Yes, Randy. Is it the regime or the people? No, I think the general meaning is to think of the community, think of helping others. You know, don't try to get in the business that's going to destroy hurt the people, like sell drugs or something like that. Be constructive. Yeah, and really, try to put them at least equal, if not before yourself. You know, like some businesses will go in and destroy the environment, but they don't care because that creates a lot of corporate problems. Right. You know, that kind of stuff. That's right. I think, you know, you can't say it's not the government, it's not the policy. Is it thinking in your mind, is it really going to help others or just going to benefit myself? But there also there is delineation of the country. Okay, you making it too broad. The spirit is the Buddhist. That's way too Buddhist. Okay, I'm talking about you have to be specific when you teach people. Okay, you have to give them something that they can identify, relate to. Okay, so the country is a notion. That's very important. To me, the country refers to both people and the land. Okay, and the government, everything. Okay, đối với tôi á, nước và tổ quốc á, ta phải nói cho rõ ràng. Tại Randy nói đúng, nói là cái tinh thần này tinh thần xây dựng chứ không phải tinh thần để nó phá. Chẳng như có những cái người mà chỉ lo tư lợi thôi, vì mưu sinh tư lợi, thành nó sẵn sàng hại những người khác, sẵn sàng tạo cái sự tai hại cho cái xã hội. Không nên làm như vậy. Nó tinh thần, tôi đồng ý là tinh thần sau cái này của 4 trọng hơn này. Okay. Tinh thần đó phải riêng cho tổ quốc không, cho gia đình, cho thầy, cho tam bảo luôn. Cái tinh thần nó rất là đúng. Điều lúc mình nói về cái này, cái điều này là nói về cái tổ quốc, nó có ranh giới đàng hoàng rất rõ ràng. Cái tổ quốc này là một cái nước, tức là có dân, có đất, có một chế độ ở trong. Okay. Now goes back to the question: what if the regime rejects you? The regime does not want you. Do you need to still be grateful? Thì vấn đề nếu như vậy mình tự hỏi, nếu như cái chế độ nó không dung túng mình, cái từ bỏ mình phải cần trả ơn cho tổ quốc được không? Then the answer clearly is that the regime is a temporary thing. The regime changes. Vẫn cần như chế độ nó đổi, nhưng điều cái đất nó vẫn còn, cái người nó vẫn còn. You still have a gọi là cái tinh thần đồng bào đó. You have to still have the same. You sharing the same race. Đúng không? Dùng cùng một cái dân, cùng một cái loại, một cái race là loài giống. Okay. You still share that land. Mình còn cái đất. Okay. That's where your ancestors are still are. Đó tổ tiên vẫn còn chôn. Our ancestors are still buried there. Okay. So the regime changes, thành cái chế độ nó đổi, nhưng đâu có nghĩa nó luôn luôn như vậy. She's still not convinced. Nhưng mà khi mà mình đang còn nghĩa là đời trước khi nào mà
So the question she has, do I wait until the regime changes, that I only repay kindness to the regime I agree with and not to the one I disagree with? Mình chỉ cần trả ơn những người mà nó đàng hoàng mới trả ơn, người không đàng hoàng mình trả ơn, đúng không? Tức là cách đây trên riêng đi, ví dụ như cái trên riêng là năm trong sẽ có thời gian mình sống thì mình cũng có cơ hội, mình gọi là cơ hội để mình trả ơn ai đó. Mình đâu trả ơn cho cái chế độ đó. Nhưng mà cái người có họ không reject nhân. Như là cái dân mà đâu có reject mình đó. Nhưng mà dân chúng rất là đông, đâu phải là chỉ có không, nhưng mà nó không cho mình việc chén để công tác. Thì mình gửi UPS về. Gửi Air France về. So a question. So if you help, with Mukoi, for example, are you helping the regime or are you helping your people? Những cái người bây giờ mình khổ cho mình là có chính trị của nó là cũng đặt cái So you send directly the money to a nun there. That you know that the money is going to be used for those. Are you helping the regime? Not directly, you are helping the regime, yes. You give them some money, yes, absolutely, because they get 20% of it, okay? Yes and no. That's why I'm saying is if you make sure that the money is given directly. They get 20%. There's no such agreement directly. You don't know what you're talking about. Well, It's not only that, like even like the World Bank. You get a loan from the World Bank. Yeah, you have to get 20%, 25%. That's the cost of borrowing. That's the cost of getting money. So you're helping them, yes. So she's right, but she's against it. That's why I suggested that she should go into politics or something and go into really warfare or something. She's so strong, feels so strongly about it. Kim, I have some special case that I know that it goes directly. Like Kim and her husband, they stay in the temple. Yeah. They have been staying in the temple and specifically give the money and see the money spending. Yeah. So That, but most cases, it's there is a tax. Okay, that's the way it is. Just like the bank charges me $45 to do a wire transfer, to me that's a tax. Anyway, okay, được không? Mình không đồng ý đâu có nghĩa là mình từ bỏ cái dân của mình, cái đất của mình, cái chỗ tổ tiên mà đừng có bỏ. Okay. Thành mình tìm đủ cách chạm như ông này đi sau lưng ông chính phủ, ông về họ hàng ông đi rưng chính phủ làm được hết, đâu có sao. Okay. Có người khác thì đem bom về để thả bom trong thành phố, mọi người có cách làm việc khác nhau, không sao. Nghĩ chưa? So, but anyway, so the country, and Granny stole my thunder from me. But anyway, cái mà điều chung của cái 4 cái trọng ân này, okay, you have to notice that all these 4, the parents, the teachers, the country, and triple jewel, 4 cái trọng ân này, cái chung điểm họ là họ what? Họ cho mà không có đòi. These four heavy burdens. The commonality, the common denominator is that they give. They don't ask for anything back in return. I tell you that because I remember my Vietnamese teacher. Tôi nói chuyện này là tôi nhớ thầy Bằng Giá, vì ân sư của tôi. Okay? He may not have much, but he gave. Okay?
he gave whatever he had to me. Mặc dù thầy có bao nhiêu hết, một cái mà tôi nhớ ơn thầy, bài học mà thầy dạy tôi là người thầy phải cho. Ông cho tôi nhiều, ông cho cái gì mà ông có. Okay, so he taught me that as a teacher, you're supposed to give with what you have. Okay? So, as parents, we give what we have. Cha mẹ, bậc cha mẹ mình có gì mình cho con cái đấy. Okay. Alright. And so, in going back to Randy's point, so in order to repay kindness here, do you think the common theme to repay kindness is to build, not to destroy? Build on the gifts. Thành ra cái đề mục ngày hôm nay nói là về cái tứ trọng ân này, mình biết cần báo ân những cái chuyện đó thì mình phải nên sống với cái tinh thần xây dựng thay vì đi phá. Những cái bố thí này, 4 cái trọng ân này là họ bố thí cho mình, mà sao mình có thể nở tâm phá. These four heavy kinds of kindnesses are the nature of giving. How can we possibly destroy those gifts? We should build on those gifts. Okay? Okay? Cái tinh thần nó quan trọng. This mindset is very important. We need to examine our lives. Mình phải nhìn kiểm soát lại, tự kiểm soát lại cái hành động của mình. We need to look at our actions. And if we believe in repaying these four kindnesses, nếu tâm chúng ta thực sự mà tin từ vào cái sự quan trọng của trả cái tứ trọng ân này, then we refrain from destructive behavior. Thì chúng ta sẽ luôn luôn có cái hành động mà tự kiểm điểm lấy, mà tránh cái sự phá hoại. Okay? No matter how right you are, no matter how wrong someone else is, mặc dù người ta có sai chừng nào, mặc dù mình có thể đúng chừng nào, mình không nên đi phá hoại. We should not destroy. If you engage in destructive behavior and justify it, nếu quý vị có những hành động đi hủy hoại, đi phá hoại, okay, và có đầy đủ lý do chứng đáng để làm như vậy, then you are missing the point of being a human being. Nếu quý vị có cái thái độ như vậy, là tôi rất đáng tiếc cho quý vị, là cái tâm quý vị mê muội và thiếu sự sáng suốt và thiếu cái căn bản làm con người. What does it tell you here? I started by telling you that the basis of cultivation is this. Tôi bắt đầu tôi nói là cái căn bản của cái tu hành là như vậy. You have to learn about gratitude, phải biết ơn. If you're not grateful, you cannot cultivate. Tâm quý vị không biết ơn, quý vị không thể nào tu hành được. This is what this patriarch is telling us. Cái vị tổ sư đang dạy chúng ta cái này. Phải biết ơn. We have to be grateful. And I'm grateful to Randy to bring out the point. That is, you're grateful. If you're truly grateful, you will not engage in destructive behavior. Và tôi cảm ơn Randy đã nêu ra cái căn điểm của cái phần đầu tiên đó. Nếu chúng ta tâm chúng ta thiệt sự biết ơn thì sẽ không có cái thái độ hủy hoại, có hành động hủy hoại người khác. We will not engage in destroying anyone else. There's no reason for that. With such behavior. You're wrong. You're totally wrong. And you are
you'll be so unhappy. Cái hành động mà đi hủy hoại người khác, đi hủy hoại, hành động hủy hoại sẽ đem lại cái sự bất hạnh cho quý vị. You cannot be happy. Không thể nào có hạnh phúc được. If you're destroying other people's happiness, how can you possibly be happy? Mình đang hủy hoại hạnh phúc người khác, sao mình có thể hạnh phúc? Mình hủy hoại cái sinh nhai người khác. We're destroying the livelihood of someone else. How can we possibly earn our own livelihood? Mình hủy hoại cái sinh nhai người khác, sao mình có thể sinh nhai được? We destroy someone else's teacher. Mình đi hại người thầy người khác. How can we possibly teach our own children? Thì làm sao mình có thể dạy con cái mình được? Alright, any questions or comments? Có thắc mắc ý kiến gì khác nữa không? That's what the master says. Bởi vậy cái vị tổ sư mới nói tiếp, nếu vì không hiểu được ý nghĩa cái này thì làm sao mà có thể liễu sanh tử được? How can you possibly transcend the difficulties of birth and death? Beginning and end meaning birth and death. That's what he means. Không hiểu được cái này làm sao mà giải thoát được? Any questions? Yes. Thầy nãy thầy nói còn cái ba giới đó phải là ba cái đầu của trong cái ngũ giới. Còn ba giới là cái dục giới, cái sắc giới, cái vô sắc giới. Ba cái chỗ mà chúng sanh ở. So the question is, three realms are the two precepts? No, it's the same. It's the same words in Vietnamese. The three realms are basically desire, form, and formless realms. Okay. Gratitude is the basis for attaining liberation. Phải biết ơn mới được đắc giải thoát. Okay. Meaning that if you extend a little bit, extrapolate a little bit. If you want to obtain liberation, meaning, let's say, I could explain it. You could explain it as, if you want to obtain rebirth, you have to be grateful. Nó rộng ra một tí, nới ra một tí. Quý vị muốn vãng sanh một cái loại giải thoát. Rebirth, to the Pure Land, is one form of obtaining liberation. Vãng sanh về khỏi tịnh độ là một cái cách để mình đắc giải. You want to obtain rebirth, you have to be grateful. Muốn đắc vãng sanh phải biết ơn. Okay? Next point, cuối cùng, tiếp tục. The mind should not grasp at anything when you are come in contact with the dharmas. Cái tâm không nên chấp thủ khi mà tiếp xúc với Phật. Okay. In particular, the mind should not grasp when you are in contact with others. Nhất là cái tâm á, the word here, wu here in Chinese has two meanings, both objects and human beings as well. Is that right? Is that right? 入境对不对? Wu here has two meanings, both as living being or an object. Yes or no? Chữ hoa nó nguy hiểm lắm, tại vì có hai ý nghĩa chữ hoa, nó vừa vật
mà cũng là vừa người vừa chúng sanh. Tức là cái này là hữu tình, đó là vô tình, meaning both sentient and insentient beings. That's this Wu here stands for. And it means all dharmas. Tất cả những cái vạn pháp, ý nghĩa là như vậy. Có nghĩa rằng là khi mà chúng ta tiếp xúc, đụng chạm vào cái chữ hoa này là đụng. This Chinese character here means come in contact with. True. Okay? The tiếp xúc, actually you physically are in contact with. Cái này nó đụng chạm. Okay? Thì cái tâm không nên chấp thủ, không nên chấp trước. The mind should not grasp. And when you come in contact with things, and both sentient and insentient beings. Okay? Any questions about this? Tâm không nên chấp thủ khi mà tiếp xúc với ngoại cảnh. When you come in contact with external world, you should not grasp. The mind should not grasp. No questions. Is it clear, right? Ai cũng rõ ràng đúng không? Right? You should go nowhere with every step that you take. Mỗi bước đó, là không bước trên đâu hết. What does it tell you? What does it mean when be nowhere with every step you take? Là có nghĩa là mỗi bước mà không bước trên đâu hết, nghĩa là sao? Là mình không ỷ lại vào cái gì hết. Don't depend on anything. Okay? Không ỷ lại bất cứ một cái gì hết. Và mình không chấp trước ở ngoài, và không ỷ lại bất cứ cái gì hết. So you grasp at nothing when you come in contact with, and you depend on nothing. And you work at this, the patriarch says, then you will obtain a response. Nếu quý vị chú tâm mà tu hành như vậy, thì hết sức mà tu hành như vậy, thì sẽ được một cái cảm hứng. Okay? And finally, the patriarch says, be vigorous, do not waste time. Cuối cùng, Ngài Tổ sư đã nói, tinh tấn, đừng phí thời giờ. The one thing that we must value is the time of our lives. Cái thời giờ cuộc đời nó quan trọng. Don't waste it. Đừng có lãng phí cuộc đời của mình. Don't waste our lives. Okay? Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Okay, if you have no questions, then we can end it here. Không có ai thắc mắc gì thì mình cứ ngừng lại. Okay. Okay, stop. Yeah. Tại sao mình không chấp vào cái gì nên mình cũng không bị lại vào cái gì, bởi vì everything là không. So how come we don't, why is it he teaches us not to grasp at anything and not rely on nothing? What do you think? Cái gì nghĩ sao? Why? Tại sao không dạy như vậy?
Tại sao như vậy? Tại sao dạy như vậy? Why would he teach himself? Cái bài học như hồi ngày hôm nay, this is today's lesson. Inherently, we need to be grateful. We need to act gratefully. Chúng tu á, bài học ngày hôm nay như vậy. Chúng tu á, căn bản của tu là có cái hành động bảo ơn. Okay, so far so good. That's the first part right here. Bài học ngày hôm nay như vậy. Mình, cái người mà muốn tu hành, cái người mà biết á, hiểu biết á, có trí huệ là cái người biết ơn, đang có hành động để báo ơn. This is what this first section means. Báo ơn. Để biết báo ơn, you have to know and act with gratitude. So far so good. Then the second part. Okay. So this is the basis of all cultivation. Tất cả cái tu hành nó phải như vậy. Để bắt đầu với báo ơn. Okay. And then, what's the next step? The mind should not grasp at anything when you come in contact with, and be nowhere when every step you take. Cái phần thứ nhì đó, là cái tâm không chấp thủ và không có ý lại vào bất cứ cái gì. What does it tell you? It tells us this is a real challenge. These are our habit energies. Đây là cái tập khí của mình. As soon as you come into contact with something, you grasp. Bất cứ chúng ta thì tiếp xúc với bất cứ cái gì đó, chúng ta chấp chụp. You're constantly grasping every day. Mỗi ngày mình chụp. Bất cứ đụng cái gì mình chụp đấy. Okay? That's what we do. No one asked me, that's why I did not explain this until someone asked. How can you possibly not grasp? He's telling us that stop grasping. Ông Tổ này nói là bớt chụp lại, bớt chụp đi. Do you realize you're grasping everything you come in contact with? Quý vị có biết mình đang chụp và bất cứ cái gì, tất cả những gì chúng ta đang tiếp xúc. That's what he's telling us. Quý vị biết không? Đừng có thấy đó được không? Can you even see that in yourself? Cái người nào muốn tu hành cũng nói con muốn tu thiền, con muốn tu chú. The people who go to it, they all tell me, I want to meditate. I want to recite a mantra. And no one says I need to be grateful. Không ai nói với tôi phải trả ơn. Ông Tổ nó nói khoan cái tu bắt đầu cái căn bản tu là thế này. Xong rồi cái phần thứ nhì ông mới nói là cái gì có để ý là cái gì chưa muốn chấp, chưa muốn ý lại. So the second part he's teaching us is that you realize that you grasp, you're constantly grasping, and you constantly are dependent on something. Okay? Why do I say that? That's not what the words are saying. Làm sao tôi nói cái câu đó được? Đây cái chữ Anh văn này, cái chữ Tàu đó, nó đâu có ý nghĩa phần, nó đâu có hoàn toàn nó đúng như cái lời tôi nói. Lời tôi nói nó dựa vào câu sau này nè, câu sau này mới nói nè. Là tại cái gì không biết luôn mà nó chấp. Thành khi mà xả, khi không chấp, khi mà không chịu ý lại, lúc đó mới được cái thành. It's when you are able to realize that you are
You try to undo your grasping, and you try not to be dependent. That's when you can truly obtain a response. Okay? And it's hard work. Thì cuối cùng, cái này dễ, không phải dễ làm đâu. It's very difficult to do. Okay? That's how patriarchs teach us. Ông tổ ông dạy như vậy. Cứ ngụ ý ông dạy như vậy. This is what's meant behind the teaching. So what's the theme? Thành cái chữ mục tiêu là gì? Ông dạy là làm gì? He's telling us what to do. Ông nói là khuyên chúng ta làm. Where is this telling us? What does this patriarch tell us about what we need to know? He's not telling us about concepts. Ông đâu có dạy mình về cái giáo lý, đâu có dạy mình về những cái đời sâu xa đó. Ông dạy chúng ta phải biết làm cái gì. Worldly people are so enamored with knowledge, with learning. Cái người thế gian là muốn biết, muốn hiểu. Ông tổ sư nói là ông tổ sư ông dạy là cách làm. He's teaching us what to do. This is what patriarchs do. They teach us, they tell us what to do. Mấy cái thiền tông họ chỉ chúng ta cách làm. Okay? Is it clear? Cái đó, it's not about knowledge. It's not about knowing. It's about knowing what to do. Cái quan trọng phải mình biết nhiều. Và vấn đề là mình phải cần biết làm cái gì. Hoặc là biết không làm cái gì. Or you could look at it as knowing what not to do. Biết không nên làm cái gì. World people don't even know that. Cái người thế gian người ta không biết là không nên làm cái gì nữa luôn. Alright, we stop here. Dừng lại ở đây nha.